Và đương nhiên sau cái vấn đề là hiệu năng chơi game thì bây giờ mình sẽ test đồ hiệu năng đồ họa. Thì đương nhiên với hiệu năng đồ họa hay là làm AI ấy, thì cái cạc chả ngán bất cứ một cái con phần mềm nào cả. Mình đã test món mình đi tham khảo trên YouTube rồi. Đây là kênh của tôi mà, sao ông tự nhiên ông lại vào quay này? Nhỉ? Lịch này quay ông quay mà. Mẹ cái thằng editor này trôn à? Tự nhiên bắt tôi quay. Cầm hai tay chứ, cầm hai tay chứ. Quên mẹ con này 200 sao mấy lại cầm một tay? 240 mấy triệu ấy nhá. Cầm cho cẩn thận. Đấy nhá. Rồi, và mình là Long của Long Master Startup và hôm nay mình sẽ tiến hành test hiệu năng của chiếc card màn hình RTX ADA 6000 này có trị giá là 243 triệu với các phần mềm kiến trúc và AI trong sử dụng thực tế. Và bây giờ mọi người hãy cùng mình đánh giá nào. Và bây giờ mình sẽ tiến hành test phần mềm AI khá là hot bây giờ, đó chính là Staffer Diffusion. Đây là phần mềm khá nổi tiếng hiện nay trong ứng dụng tất cả các thể loại thiết kế. Thì thực ra thì mình lưu ý trước mọi người là bên mình chỉ là bên bán máy tính thôi. Về vấn đề chuyên sâu của phần mềm này mình sẽ không thể nắm rõ bằng mọi người được, nên là mọi người thông cảm nhé. Video này mục đích sinh ra chỉ để test hiệu năng thực tế của con RTX ADA 6000 mà thôi. Còn nếu mà mọi người muốn tìm hiểu sâu hơn về phần mềm này thì cần phải tìm đến những người có chuyên môn để giải đáp kỹ càng về phần mềm này. Và mình cũng chỉ là biết code prompt này hay là biết load model sẵn của mọi người để sử dụng thôi. Và trong video này mình được load model của anh Hoàng RC. Đây là một anh khá nổi tiếng trong ngành Staffer Diffusion. Cảm ơn anh về chia sẻ về model và nó ra trong video này để giúp em thực hiện video này. Mọi người muốn học về AI hay là muốn tìm những model mà anh ấy đã từng làm thì có thể vào trang CV AI. Đây những trang như này này, anh ấy đã chia sẻ sẵn rồi, mọi người có thể tham khảo và sử dụng đó. Được rồi, và chúng ta sẽ trở về vấn đề chính. Mình đầu tiên mình sẽ test ở độ phân giải là 1280 x 720. Giờ mình sẽ thử render một bức xem nó sẽ như thế nào, với RAM nó làm sao và nó sẽ mất bao nhiêu lâu để render xong. Được rồi, ok. Và nó ăn đến tận 1,2 GB RAM mọi người ạ. Và mất khoảng 3 giây để chúng ta đã có một bức ảnh rồi. Những bức ảnh nó khá là bị lỗi này. Thực ra lát nữa mình sẽ giải thích tại sao nguyên nhân nó bị lỗi nhé. Đây là giờ mình sẽ chỉ test cho mọi người xem thôi. Rồi tiếp này, mình để độ phân giải cao hơn. Và giờ nó ăn đến 28 GB/4 này. Nên nói vui là những con như là 3090 hay là 4090 là chắc chắn nó sẽ không thể đáp ứng được cái file này rồi, và nó sẽ bị quàn tràn với RAM và nó sẽ không thể sử dụng được. Đấy. Và nó mất 12 giây để xem xong. Và ra bức ảnh này cũng là một bức ảnh lỗi thôi. Đấy. Nó không thể đáp ứng được ấy, không thể đáp ứng được công việc sử dụng thực tế bởi vì nó gen lỗi rồi. Được rồi, bây giờ mình sẽ thử gen 10 bức xem nào. Gen 10 bức đi. Và giờ mình sẽ để độ phân giải là để độ phân giải khác đi và mình sử dụng model khác đi để xem với 10 bức ảnh hay là để 15 đi. Mình quyết định để 15 đi để xem con ADA 6000 nó sẽ tạo 15 bức ảnh trong vòng thời gian bao lâu, và mình sẽ so sánh nó với con RTX 3090 mình đang sử dụng để xem nó hai con này chơi nhau như thế nào. Được rồi, và giờ mình sẽ bắt đầu render với số lượng là 15 bức. Đấy. Và thiết lập của ảnh mình để như thế này. Đấy, để xem con ADA 6000 của chúng ta sẽ render mất bao lâu để được 15 bức. Đấy, ADA 6000 nó cũng có thống kê thời gian cụ thể cho mọi người xem là liệu hoàn thành nó sẽ mất bao lâu. Tạm thời mình che bức ảnh đấy nhá, bởi vì có một số bức ảnh có thể nó tạo ra nó khá nhạy cảm và tỷ lệ nếu mà tạo ra bức ảnh ấy thì kênh của mình có thể bị bay màu luôn, nên là mình tạm thời che những bức ảnh này đi mọi người nhé. Được rồi, và sau một thời gian render thì con ADA 6000 đã render 15 bức ảnh này trong vòng 1 phút 33 giây. Và mọi người có thể mở một số bức ảnh lên cho mọi người xem. Đấy. Thì mọi người thấy là con RTX ADA 6000 này gen ra bức ảnh rất là ngon và rất là mượt mọi người ạ. Đấy. Rồi, giờ mình sẽ thử với trường hợp khác xem con RTX ADA 6000 nó sẽ ra sao. Thực ra
nguyên nhân do VRAM của mình bị đẩy lên cao là do mình chưa đặt lệnh Xformer, lệnh là dành riêng tối ưu cho những dòng card của NVIDIA, tối ưu khi sử dụng với Stub và Diffusion. Và bây giờ mình sẽ thử đặt cái lệnh này và thử render với 15 bức, và với easy thiết lập như nãy thì xem là liệu con ADA 6000 này nó sẽ render mất khoảng bao lâu. Đấy. Với lệnh này thì mọi người sẽ có thể tiết kiệm VRAM rất nhiều và phù hợp với những chiếc card màn hình có VRAM ít. Đấy. Được rồi, và bây giờ mình sẽ tiến hành render 15 bức ảnh xem, và mình vẫn sẽ để, mà chỉ có khác một chút là mình sẽ để Xformer với lúc nãy thôi. Còn bây giờ mình sẽ bắt đầu render cho mọi người xem. Mọi người thấy là VRAM này nó ăn ít hơn rồi, nó chỉ có 5GB thôi, 5GB với 8GB thôi. Ok, và sau một thời gian render thì con ADA 6000 này render mất 48 giây là đã xong 15 bức ảnh rồi. Đấy, và VRAM nó chỉ còn ít hơn. Đấy, như vậy là việc chúng ta bùng quá nhiều VRAM khi không có lệnh Xformer là khá là thừa thãi và không cần thiết. Chúng ta nên để những cái lệnh tối ưu để sử dụng Startup và Diffusion. Đấy, với con RTX ADA 6000 này là hợp lý hơn, VRAM ngắn hơn này, VRAM cũng tiêu thụ ít hơn. Đấy. Rồi, ok, và bây giờ mình sẽ thử với con 3090 xem với phần mềm Startup Diffusion xem so con ADA 6000 này nó sẽ ra sao. Và bây giờ mình sẽ tiến hành test Startup và Diffusion với con 3090 24GB. Mình mới biết là lý do tại sao mà mình lên những bức ảnh độ phân giải cao mà nó bị vỡ, thì nguyên nhân là do chúng ta để độ phân giải cao mọi người ạ. Với Startup và Diffusion thì chúng ta lên render bức ảnh, render để cho nó ra hình trước đã, ở độ phân giải thấp đã, và khuyến nghị là 512/768. Đấy. Và sau khi lúc chúng ta render xong rồi chúng ta mới upscale nó lên. Đấy. Chứ hiện tại thì khi lúc bình thường chúng ta chỉ nên render ở bức ảnh thấp nhất thôi, thì con AI nó sẽ vẽ để ra bức ảnh nó sẽ đẹp nhất. Đấy, và nó chuẩn nhất. Rồi. Nhưng mà mình vẫn sẽ ở đây thì mình vẫn sẽ test ở độ phân giải là 800 và 900 cho mọi người xem. Đấy. Thì ở đây là mình sẽ lại vẫn để backcam 15 đi để xem con 3090 24GB này thì nó sẽ render mất bao lâu. Đấy. Rồi, mình sẽ để cho mọi người xem. Đấy, chúng ta thấy là không phải khá nhiều VRAM là sẽ ngon đâu. Trông cũng hơi ngon đấy. Được rồi, và sau một thời gian render thì con 3090 này chúng ta render mất 1 phút 38 giây, thì nó chậm hơn khoảng 2 lần so với con ADA 6000. Đấy, và đây mình sẽ mở ảnh cho mọi người xem chất lượng ảnh nó ra sao. Mình thì cảm thấy con 3090 này nó ra chất lượng ảnh nó không được ngon lắm, không được ngon bằng con ADA 6000. Đấy, không được đẹp lắm. Đấy. Chung quy lại thì mình đánh giá là con 3090 này chậm hơn 2 lần so với con ADA 6000. Đấy. Cũng khá là tương đồng với con 4090 với các phần mềm khác, và chất lượng ảnh của nó thì không được ngon và không được mượt lắm so với con ADA 6000. Rồi, editor che hộ tôi mấy cái ảnh nó không được ổn cho lắm đâu nhé, không là tôi bay kênh đấy. Được rồi, và bây giờ mình sẽ tiến hành mở phần mềm KF Vantage lên để test cho mọi người xem. Sao lâu thế nhỉ? Biết có vấn đề gì không? Ok, nó chỉ hơi lát tí thôi. Bây giờ mình đang khởi động phần mềm KF Vantage để test cho mọi người xem với con RTX ADA 6000 này nó sẽ như thế nào. 48GB VRAM ECC, mở ngoặc, tự sửa lỗi, mở ngoặc, không bao giờ xanh này. Ok, và giờ mình đã mở lại phần mềm KF Vantage thì thực ra nguyên nhân bị văng dựng nó đến từ rất nhiều nguyên nhân, nó chưa phải là chỉ một nguyên nhân đâu. Nên video vừa rồi là mình chỉ chôn cho mọi người vui thôi. Đấy. Bây giờ mình sẽ tiến hành test lại con KF Vantage với RTX ADA 6000 48GB. Rồi, khá là mượt, FPS rất là cao mọi người ạ. FPS mình nhớ không nhầm là nó bằng con 4090 luôn. Đấy. Ui giời, mượt như sơn siêu luôn. Như vậy là preview thì con này không phải chê nhá. Đấy, đây là file mình test bình thường mọi lần khá là nặng, và con với những con card khác thì FPS nó sẽ rất là thấp mọi người ạ. Rồi, thế này thì chắc là mình sẽ không cần phải bình luận nhiều về nó nữa, và giờ mình sẽ chuyển qua phần mềm chuyển qua đoạn render luôn. Và mình sẽ để như mọi lần thôi, đó chính là 4K và 4000 sample. Đấy. Thế nhanh đi, và giờ chúng ta sẽ bắt đầu render xem nó ra sao.
sau một thời gian mình test render thì mình đã nhận được kết quả của con RTX Ada 6000 này thì kết quả nó khá là ấn tượng mọi người ạ. Nó nhanh hơn con RTX 4090 24GB một khoản khá khá đấy mọi người. Và mình vẫn test với độ tiêu chuẩn của mình nó là khổ ảnh 4K và sample là 4000. Đấy. Tuy nhiên đây vẫn chỉ là file test của mình thôi. Mình nhấn mạnh lại rất nhiều lần ở video mình thì có thể với những file khác thì thật ra kết quả nó sẽ khác đi một tí và bài test là chỉ mang tính chất tương đối thôi. Đấy, và tuy nhiên thì mình trên tay mình vẫn đang là một con card màn hình 243 triệu mà, nên là mình sẽ thử vận dụng hết những gì của mình đang có xem để khai thác hết hiệu năng của nó xem sao. Với RTX Ada 6000 có tận 48GB RAM mà mọi người, nên bây giờ mình thử cố tìm cách xem là nó làm thế nào để xài hết được quá 24GB đi, vì chúng ta với RAM nhiều mà giờ không biết dùng gì cho hết, nên mình thử render hẳn khổ 16K đi xem mà liệu con này nó có render được không. Đấy, và render nó sẽ mất bao lâu, nên là mình chưa biết nó thời gian render thế nào đây đâu. Mình cứ để tạm là sample là 100 đi cho nó nhẹ một tí đi, gọi là gần 16K nhá. Mình sẽ để khổ ảnh nó sẽ là 8000 nhân với 8000 đi. Đấy, độ ảnh rất là khủng rồi đấy, để xem con Ada 6000 này nó có render được không và VRAM của nó sẽ hết bao nhiêu. Rồi bây giờ sẽ bắt đầu ấn render. Nó chỉ không cho mình render rồi, và mình sẽ thử hạ đi một tí xem nào. Đây là mình set nhầm này. Mình sẽ để lại 11 đi. Rồi 8000. Rồi ok, bắt đầu render. Vẫn chưa được kìa. Thế phải chỉnh lại rồi. 6000 xem nào. Z đi. Rồi Z được rồi. Xem VRAM của chúng ta ăn bao nhiêu. Vì có mỗi 15GB thôi mọi người ạ. Chữa được nhiều lắm. Vẫn không thể dùng hết được VRAM của con này. Thử 7000 đi xem nào. Rồi 7000 được này. Nó lên 18GB mọi người ạ. Như vậy là thử thách dùng quá 24 RAM là của chúng ta đã gọi là thất bại hoàn toàn rồi. Vì file này cũng có thể là do file này của mình chưa đủ nặng để cho nó đến mức tràn VRAM của mình ra. Đấy. Nên là con RTX Ada 4000 này có vẻ là với các nhu cầu về nội thất này, đấy, là nó vẫn còn khá là thừa. Đấy, mình chưa tìm được file nào quy hoạch ở bên ngoài để xem là nó như thế nào. Còn file nhất là diễn họa xem là con Ada 6000 này có bị vắt kiệt hiệu năng không. Rồi ok, như vậy là con Ada 4000 này với nhu cầu kiến trúc thì có vẻ là khá là thừa đây mọi người ạ. Vì thời gian hiệu năng của nó so với 4090 thì cũng không hơn nhiều, mà tiền đắt tận gấp 4 lần nữa, gấp 4 đến 5 lần. Một con là 240 triệu, trong đó con 4090 bản đắt thì nó cũng chỉ tầm 50 triệu thôi. Đấy, 50 triệu hơn một tí là 56 triệu. Rồi, và giờ mình sẽ chuyển qua phần mềm khác để xem con Ada 6000 này nó sẽ hoạt động ra sao. Với D5 render thì lần này mình sau một thời gian mình test render thì mình nhận được một kết quả khá là khác so với cái Advantage. Thì con Ada 6000 của chúng ta lại render chậm hơn so với 4090. Đấy. Thì mình có thể, cái này thì mình có thể giải thích theo qua quá trình mình trải nghiệm rất nhiều dòng Vega là con Ada 6000 này nó ăn ít điện hơn so với 4090. Đấy. Là con 4090 nó ăn tận 450W và trong đó con Ada 6000 ăn chỉ có tầm 300W thôi. Đấy. Và tuy mặc dù thông số của con Ada 6000 này nó nhỉnh hơn so với con 4090 một chút. Đấy, nó là 18.000 CUDA và trong đó con 4090 nó chỉ tầm 16.000 thôi. Đấy. Nhưng mà vì lý do nó ăn ít điện hơn nên hiệu năng của nó có thể là bằng so với con 4090 và yếu đi một chút. Đấy. Nên là có thể nó sẽ ảnh hưởng đến kết quả của D5 render, là con Ada 6000 này sẽ render chậm hơn so với con 4090 một chút. Đấy. Được rồi, và mọi người nhớ cái file rất nặng mà mình đã test ở video 4060 Ti 16GB không? Và bây giờ mình sẽ thử test nó với con Ada 6000 này xem quá trình sử dụng thực tế nó có ra sao và nó có mượt hơn 4060 Ti nhiều không. Và bây giờ mình đang test con D5 render. Đây là một file rất là nặng mà đợt trước mình đã test ở video là RTX 4060 Ti rồi mọi người ạ. Đấy, mọi người thấy là FPS nó mượt hơn rất là nhiều so với con 4060 Ti. Đấy, có những lúc là 40 luôn. Trong cái đó là trước mọi người để test là nó chỉ được tầm 10 mấy thôi. Đấy. Đánh giá là con này sẽ mạnh về lúc review, nó sẽ mạnh gấp 3 lần con 4060 Ti. Đấy. Rồi, cảnh khá là đẹp đúng không?
File này là một file ngoại thất rất là nặng. Rồi mình thử chỉnh độ cao nó lên cao lên một lát xem nào. Hai mươi đi, nhìn toàn cảnh. Vẫn ok. Rồi mình sẽ thử để ở chế độ độ hạ thấp đi để xem nó có mượt hay không. Đấy. Rồi ok, khá là mượt luôn. Hình như là cũng có thể là do phần mềm D5 Render là chỉ cho tối đa là 60 fps khi preview thôi, nên là nó chỉ dừng lại 60. Vì cái mọi thứ mình đã để mắc hết rồi. Mọi người có rất nhiều người mình thắc mắc là Quadro với GeForce thì có dùng phần mềm kiến trúc là tốt hơn. Thực ra nguyên nhân của dòng Quadro này là nó về vấn đề là về giá tiền nó cao so với hiệu năng mọi người nhận lại được, nên là mọi người hay có thành kiến là về dòng Quadro là sẽ sử dụng mấy phần mềm kiến trúc này không tốt. Nó dùng không tốt trên giá tiền thôi, chứ thực ra là nó dùng vẫn rất là mượt mọi người ạ. Đấy, mọi người thấy chỉ là số tiền mà mọi người bỏ ra nó quá là đắt thôi. Chứ còn Quadro thì nó đều là dòng của NVIDIA. Đấy. Đây là Quadro và GeForce đều là Vega do NVIDIA sản xuất, và nó đều có những công nghệ về giống nhau. Đấy, khi dùng các phần mềm kiến trúc. Đấy. Và những con Quadro này cũng có hỗ trợ Ray Tracing này, cũng có hỗ trợ DLSS bình thường như một con RTX GeForce khác. Đấy. Nên mọi người không được lầm lẫn khái niệm đó nhá. Đấy. Việc hỗ trợ kém khác với việc là không hỗ trợ. Nên mọi người phải hiểu rõ hai khái niệm đó trước khi mua hàng. Nhưng mà thật sự thì con RTX Ada này nó đến 200 triệu thì thật sự nó vẫn hơi đắt. Đấy. Nếu mà có cho mình thì chắc là mình sẽ lấy thôi, chứ nếu để mình mua thì mình sẽ không mua được. Được rồi, thì nói chung là với cái file này nó khá là mượt rồi. Mình sẽ thử test cái render cái cảnh hôm nọ xem đi, xem nó sẽ mất bao lâu đi. Cảnh đúng như lần trước mình test ở con 406 Ti, xem mà con Ada 6000 này nó sẽ mất bao lâu để render xong mọi người nhé. Với Lumion 12 và sau một round render thì mình nhận một kết quả khá là tương đồng so với D5 render, và con 4090 nó vẫn nhanh hơn con Ada 6000 một chút. Đấy. Bởi vì Lumion thì là một phần mềm nó khá là giống game, và kết quả khi mọi người test hiệu năng gaming thì con Lumion 12 này cho kết quả khá là tương đồng so với việc sử dụng gaming. Đấy. Nên là con RTX Ada cũng giống như trường hợp D5 render là nó ăn ít điện hơn. Đấy. Nên là kết quả render của chúng ta sẽ chậm một chút so với 4090. Ok, và giờ mình sẽ tiến hành test Enscape trên con RTX Ada 6000 này. Đấy, mọi người thấy là nó khá là mượt đi. Enscape thì thôi, chắc là mình cũng không nói nhiều nữa, vì cơ bản thấy con cạc nó cũng mượt cả, nên là chuyện muốn cạc 200 triệu thì nó chắc chắn là nó cũng phải mượt thôi. Thì nói chung là với các phần mềm kiến trúc thì qua mình đánh giá thì con RTX Ada 6000 này thì nó khá là thừa so với cái giá tiền nó bỏ ra. Một là hiệu năng của nó thì một chỉ tương đương với 4090 thôi. Nguyên nhân là do nó ăn ít điện hơn. Đấy, nó không ăn điện như một con 4090. Đấy, mặc dù thông số của nó có cho là nó nhỉnh hơn con 4090 một chút. Đấy, nhưng mà tổng thể lại nó chỉ mạnh ngang với con 4090 thôi, thậm chí là yếu hơn một chút. Đấy, nếu là để dùng với các phần mềm kiến trúc. Đấy. Còn đâu thì nó sẽ ứng dụng tốt khác cho những phần mềm như là AI. Đấy, như đoạn đầu mình test như Start và Diffusion chẳng hạn. Đấy. Mà thực ra cái Start và Diffusion ấy mình cũng chưa được thể hiện được hết cái hiệu năng của nó, bởi vì đơn giản là mình mới chỉ dùng ở mức là khai thác hiệu năng của nó thôi, chứ mình chưa dùng ở mức train AI. Đấy. Khi nào mình tìm hiểu được train AI thì mình sẽ thử xem là giữa dòng Quadro và dòng GeForce thì nó sẽ chơi nhau thế nào. Đấy. Đến khi nào train AI thì chúng ta mới biết được thực sự là GeForce và Quadro là nó khác nhau thế nào. Còn như mình test thì mình khai thác cái hiệu năng và một cái model và cái LoRa của nó sau khi nó đã train được. Đấy. Rồi.
Nên thôi Enscape thì mình cũng chắc cũng sẽ chả phải test nữa đâu. Ở đầu mình sẽ ở đây mình sẽ thử xuất bức ảnh cho mọi người xem là nó sẽ như thế nào nào. Đấy. Để test lốt cái xuất ảnh này. Rồi xem nó sẽ đấy, nó ăn đến 23 GB luôn này mọi người này. Đấy, file này khá là nặng. Thực ra do mình để khổ ảnh là 8.000 trên 8.000. Đấy. Đây Google chúng ta đã thành công thử thách là tiêu tốn VRAM trên 24 GB rồi. Đấy, mà mình đã tiêu được 24,6 GB mọi người nhá. Tổng cái lại thì chiếc RTX ADA 6000 này có thật sự đáng mua hay không? Và câu trả lời của mình là với nhu cầu sử dụng cá nhân thì thật sự là con RTX ADA 6000 này nó chưa được tối ưu lắm về mặt giá thành. Đấy. Chúng ta bỏ giá lên tận 243 triệu nhưng mà hiệu năng nhận lại thì không được đáng kể và thậm chí là còn yếu hơn. Và với 48GB VRAM của nó thì sao? Thì mình đánh giá là với nhu cầu sử dụng cá nhân thì thật sự là cũng khó thể dùng hết được 48GB VRAM này. Đấy. Ví dụ như một con 4090 24GB thì thật sự ở thời điểm này nó vẫn rất là quá mạnh và VRAM nó vẫn quá nhiều và giá tiền nó vẫn gọi là hợp lý hơn so với một chiếc ADA 6000 này. Đấy. Còn về những nhu cầu khác của nó và ứng dụng của những chiếc ADA 6000 này và những nhu cầu khác thì nó thật sự rất là tốt, nhưng mà mình chưa có thời gian hay là có trình độ chuyên môn để trải nghiệm về hiệu năng của chiếc ADA 6000 trong những lĩnh vực đó, nên là mình ở video này mình sẽ không thể đưa ra đánh giá chính xác hay là lời khuyên chính xác của mọi người là con ADA 6000 có hợp với những nhu cầu hay không. Còn mình sẽ chỉ test ADA 6000 với các phần mềm kiến trúc và AI, và cụ thể ở đây chính là phần mềm Stable Diffusion khá là nổi tiếng hiện tại. Đấy. Còn ý kiến video của mọi người về chiếc RTX ADA 6000 này như thế nào? Đấy. Mọi người có đóng góp gì về các bài test lần tới của mình hay không? Thì hãy để lại comment phía dưới ở video này. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video lần sau. Xin chào.